Day 82. Wildlife and Animal Behaviour. Number 1621. Hổ Sumatra đang ở mức cực kỳ nguy cấp. The Sumatran tiger is critically endangered. The Sumatran tiger is critically endangered. The Sumatran tiger is critically endangered. Hổ Sumatra đối mặt nguy cơ tuyệt chủng cao nhất. The Sumatran tiger faces the highest risk of extinction. The Sumatran tiger faces the highest risk of extinction. The Sumatran tiger faces the highest risk of extinction. Cực kỳ nguy cấp. Critically endangered. Critically endangered. Có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất. At highest risk of extinction. At highest risk of extinction. Number 1622. Hoạt động con người làm tăng tỷ lệ tuyệt chủng các loài. Human activity increases species extinction rates. Human activity increases species extinction rates. Human activity increases species extinction rates. Hoạt động của con người dẫn đến điều gì? What does human activity lead to? What does human activity lead to? What does human activity lead to? Tuyệt chủng loài. Species extinction. Species extinction. Sự biến mất của loài động vật. Animal disappearance. Animal disappearance. Number 1623. Tê giác bị suy giảm số lượng cá thể nghiêm trọng. Rhinos suffer a severe population decline. Rhinos suffer a severe population decline. Rhinos suffer a severe population decline. Tê giác đang có số lượng giảm dần. Rhinos have decreasing numbers. Rhinos have decreasing numbers. Rhinos have decreasing numbers. Suy giảm số lượng cá thể. Population decline. Population decline. Số lượng giảm dần. Decreasing numbers. Decreasing numbers. Number 1624. Buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp đe dọa các loài có nguy cơ tuyệt chủng. Illegal wildlife trade threatens endangered species. Illegal wildlife trade threatens endangered species. Illegal wildlife trade threatens endangered species. Hoạt động buôn bán động vật bất hợp pháp gây ra mối đe dọa gì? What does unlawful animal trade threaten? What does unlawful animal trade threaten? What does unlawful animal trade threaten? Buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp. Illegal wildlife trade. Illegal wildlife trade. Buôn bán động vật trái phép. Unlawful animal trade. Unlawful animal trade. Number 1625. Gấu trúc được bảo vệ trong trung tâm nhân giống đặc biệt. Pandas are protected in a special breeding center. Pandas are protected in a special breeding center. Pandas are protected in a special breeding center. Gấu trúc chỉ sống trong tự nhiên, không có ở cơ sở sinh sản nào. Pandas live in the wild only, not in any reproduction facility. Pandas live in the wild only, not in any reproduction facility. Pandas live in the wild only, not in any reproduction facility. Trung tâm nhân giống. Breeding center. Breeding center. Cơ sở sinh sản. Reproduction facility. Reproduction facility. Number 1626. Phá rừng tạo ra môi trường sống bị đe dọa cho động vật. Deforestation creates threatened habitats for animals. Deforestation creates threatened habitats for animals. Deforestation creates threatened habitats for animals. Phá rừng giúp tạo ra nơi ở an toàn cho động vật. Deforestation helps make safe homes for animals. Deforestation helps make safe homes for animals. Deforestation helps make safe homes for animals. Môi trường sống bị đe dọa. Threatened habitat. Threatened habitat. Khu vực sinh sống bị nguy hiểm. Endangered living areas. Endangered living areas. Number 1627. Giám sát động vật hoang dã cung cấp dữ liệu cho công tác bảo tồn. Wildlife monitoring provides data for conservation. Wildlife monitoring provides data for conservation. Wildlife monitoring provides data for conservation. Tại sao việc theo dõi đời sống động vật lại quan trọng?
Why is tracking animal life important? Why is tracking animal life important? Why is tracking animal life important? Giám sát động vật hoang dã. Wildlife monitoring. Wildlife monitoring. Theo dõi đời sống động vật. Tracking animal life. Tracking animal life. Number 1628. Luật bảo vệ loài cấm gây hại cho động vật có nguy cơ tuyệt chủng. Species protection laws forbid harming endangered animals. Species protection laws forbid harming endangered animals. Species protection laws forbid harming endangered animals. Luật bảo vệ loài cho phép săn bắt động vật có nguy cơ tuyệt chủng. Species protection laws allow hunting endangered animals. Species protection laws allow hunting endangered animals. Species protection laws allow hunting endangered animals. Luật bảo vệ loài. Species protection law. Species protection law. Quy định bảo vệ động vật. Rules saving animals. Rules saving animals. Number 1630. Ô nhiễm dẫn đến mất đa dạng sinh vật nghiêm trọng. Pollution leads to serious biodiversity loss. Pollution leads to serious biodiversity loss. Pollution leads to serious biodiversity loss. Ô nhiễm giúp tăng sự đa dạng sinh học. Pollution helps increase the variety of life. Pollution helps increase the variety of life. Pollution helps increase the variety of life. Mất đa dạng sinh vật. Biodiversity loss. Biodiversity loss. Suy giảm sự đa dạng sinh vật. Decline in variety of life. Decline in variety of life. Decline in variety of life. Number 1630. Hợp tác quốc tế rất quan trọng để cứu các loài có nguy cơ tuyệt chủng. International cooperation is vital for saving endangered species. International cooperation is vital for saving endangered species. International cooperation is vital for saving endangered species. Tại sao việc hợp tác toàn cầu lại quan trọng? Why is working together globally important? Why is working together globally important? Why is working together globally important? Hợp tác quốc tế. International cooperation. International cooperation. Cùng hợp tác trên toàn thế giới. Working together globally. Working together globally. Number 1631. Cú mèo là loài sống về đêm, săn mồi vào ban đêm. Owls are nocturnal animals that hunt at night. Owls are nocturnal animals that hunt at night. Owls are nocturnal animals that hunt at night. Cú mèo hoạt động vào ban ngày. Owls are active during the day. Owls are active during the day. Owls are active during the day. Động vật sống về đêm. Nocturnal animals. Nocturnal animals. Nocturnal animals. Loài hoạt động vào ban đêm. Night active creatures. Night active creatures. Night active creatures. Number 1632. Gấu ngủ đông vào mùa đông. Bears go into hibernation during winter. Bears go into hibernation during winter. Bears go into hibernation during winter. Tại sao gấu lại ngủ đông? Why do bears have a winter sleep? Why do bears have a winter sleep? Why do bears have a winter sleep? Ngủ đông, hibernation, hibernation. Ngủ vào mùa đông, winter sleep, winter sleep. Number 1633. Nhiều loài chim bắt đầu di cư trước khi thời tiết lạnh tới. Many birds begin migration before cold weather arrives. Many birds begin migration before cold weather arrives. Many birds begin migration before cold weather arrives. Chim di cư sau khi mùa đông bắt đầu. Birds migrate after winter starts. Birds migrate after winter starts. Birds migrate after winter starts. Di cư, migration, migration. Di chuyển theo mùa, seasonal movement, seasonal movement. Number 1634. Hổ dùng mùi hương để đánh dấu lãnh thổ. Tigers use scent for territory marking. Tigers use scent for territory marking.
tigers use scent for territory marking? Tại sao những con hổ lại đánh dấu khu vực bằng mùi hương? Why do tigers mark areas with scent? Why do tigers mark areas with scent? Why do tigers mark areas with scent? Đánh dấu lãnh thổ. Territory marking, territory marking. Đánh dấu khu vực bằng mùi hương. Area scent marking, area scent marking. Number 1635. Ếch phát ra tiếng kêu gọi bạn tình lớn vào mùa xuân. Frogs produce a loud mating call in spring. Frogs produce a loud mating call in spring. Frogs produce a loud mating call in spring. Ếch tạo tiếng kêu gọi để thu hút bạn tình. Frogs make a love call to attract mates. Frogs make a love call to attract mates. Frogs make a love call to attract mates. Tiếng kêu gọi bạn tình. Mating call, mating call. Tiếng gọi giao phối. Love call, love call. Number 1636. Voi là loài sống bầy đàn, sống theo nhóm. Elephants are social animals that live in groups. Elephants are social animals that live in groups. Elephants are social animals that live in groups. Tại sao loài voi được gọi là những sinh vật sống theo bầy đàn? Why are elephants called group living creatures? Why are elephants called group living creatures? Why are elephants called group living creatures? Động vật sống bầy đàn. Social animals, social animals. Loài sống theo nhóm. Group living creatures, group living creatures. Number 1637. Chim dành thời gian xây tổ trước khi đẻ trứng. Birds spend time nest building before laying eggs. Birds spend time nest building before laying eggs. Birds spend time nest building before laying eggs. Chim đẻ trứng mà không xây tổ. Birds lay eggs without making homes. Birds lay eggs without making homes. Birds lay eggs without making homes. Xây tổ. Nest building, nest building. Làm tổ. Making homes, making homes. Number 1638. Cá heo sử dụng tín hiệu giao tiếp như tiếng bấm và huýt sáo. Dolphins use communication signals like clicks and whistles. Dolphins use communication signals like clicks and whistles. Dolphins use communication signals like clicks and whistles. Cá heo giao tiếp bằng cách nào? How do dolphins communicate? How do dolphins communicate? How do dolphins communicate? Tín hiệu giao tiếp. Communication signals. Communication signals. Cách động vật giao tiếp. Ways animals talk. Ways animals talk. Number 1639. Khỉ thể hiện hành vi trải lông để tạo mối quan hệ xã hội. Monkeys show grooming behavior to build social bonds. Monkeys show grooming behavior to build social bonds. Monkeys show grooming behavior to build social bonds. Khỉ trải lông cho nhau để củng cố tình bạn. Monkeys groom each other to strengthen friendships. Monkeys groom each other to strengthen friendships. Monkeys groom each other to strengthen friendships. Hành vi chăm sóc lông. Grooming behavior. Grooming behavior. Chăm sóc lông cho nhau. Cleaning each other's fur. Cleaning each other's fur. Number 1640. Sư tử bảo vệ lãnh thổ để xua đuổi đối thủ. Lions practice territorial defense to keep rivals away. Lions practice territorial defense to keep rivals away. Lions practice territorial defense to keep rivals away. Tại sao sư tử lại bảo vệ lãnh thổ của chúng? Why do lions protect their area? Why do lions protect their area? Why do lions protect their area? Bảo vệ lãnh thổ. Territorial defense. Territorial defense.
bảo vệ khu vực của mình. Protecting their area. Protecting their area. Thank you. See you next topic.